Hello, xin chào các bạn. Video ngày hôm nay thì mình sẽ tóm tắt lại những cái chi tiết quan trọng trong cái buổi gặp gỡ của KILIAN khi mà ông giới thiệu hai sản phẩm mới ra, đó là Angel Share và Rose on Ice. Các bạn đã biết là mình quen với lại cô Christina, thì cổ phụ trách cái line by KILIAN, cho nên mỗi khi mà có cái event của KILIAN á, thường có gửi cho mình cái email để cho mình tham gia. Thì đây là lần thứ hai. Lần thứ nhất là vào hồi tháng 6, đó là lúc mà ông KILIAN ông khoe cái chai Angel Share đó, ông nói là hai chai này sắp sửa ra mắt. Thì thời điểm đó chưa có được bán, thì 15 tháng 10 này mới vừa được cho bán. Thì hôm bữa là cái event đó là vào ngày 15 tháng 10. Trước hết đó là mình xin nói về cái nhà by KILIAN, cái ý kiến của mình về cái nhà này á. Thì nước hoa của ông này á, nó hay ở chỗ là như vậy. Cái mùi hương của nó không có giống với lại những chai nước hoa ngoài thị trường. Nói chung là về cái tính sáng tạo của cái nhà này rất là cao. Đó là những cái nhà mà mình thấy tính sáng tạo cao đó là như là Memoirs nè, by KILIAN nè, Tom Ford nè, đó, nhà Creed nè, đó là tính sáng tạo rất là cao. Còn như Bond Number 9 nè, mình thấy không có tính sáng tạo, nó chỉ thơm thôi, nó giống như là ngửi nó sạch sẽ, nó thơm thôi, nhưng mà nó không có tính sáng tạo. Đó thì cái nhà by KILIAN này các bạn, tuy nó không có những cái chai nước hoa mà thực sự nổi bật giống như là nhà Creed đi. Nói về nhà Creed là ai cũng nói là Aventus, hay là nói về nhà MFK Maison Francisco John á, đó là chai Baccarat 540. Đó là coi như là hai nhà đó là hai chai đó là bán chạy nhất của nhà đó coi như là cái best seller của nhà đó. Còn của nhà KILIAN đó các bạn, thì nó không có chai gì gọi là coi như là bán coi như là nhiều nhất trong tất cả các chai còn lại. Coi như là mỗi chai nước hoa nó đều có một cái lượng khách hàng riêng. Ví dụ như Love Don't Be Shy, là tại vì sau khi nghe cái tin Rihanna xài cái chai đó, cho nên phụ nữ ai cũng đổ xô vô mua cái chai đó, để coi như là muốn mình xài nước hoa giống với thần tượng của mình, cho nên cái chai nó đã bán chạy thôi. Nhưng mà trước đó thì nó cũng rất là bình thường đó. Rồi Good Girl Gone Bad cũng có rất là nhiều khán giả, hoặc là chai này như chai mới ra này là Rolling Love cũng rất là nhiều. Còn cái chai á mà có khán giả yêu thích đó là chai này Beyond Love, thì đó chính là mình. Thì cá nhân mình á, là Beyond Love là cái chai mình yêu thích nhất của cái nhà by KILIAN, và chai thứ hai đó là chai Must Oud. Nói chung là những cái chai còn lại mình cũng khá là thích, như Back to Black, Black Phantom nè, rồi cái dòng oud của ổng là Rose Oud, Amber Oud, Pearl Oud, rồi Pure Oud, rồi Straight to Heaven, Vodka on the Rocks. Nói chung là KILIAN á, làm nước hoa phải nói là rất là thông minh, là tại vì ông làm để dành cho coi như là số đông, có nghĩa là coi như là mỗi người đều sẽ có một sự lựa chọn của người đó, chứ không phải là ai cũng tập trung vào có một chai duy nhất vậy đó. Ok, thì bây giờ mình vào chủ đề chính, đó là mình tóm tắt lại những cái gì mà KILIAN nói trong cái event đó. Thì trước hết là ông nói về ba cái perfumer mà ông làm việc chung để cho ra mắt những sản phẩm của nhà by KILIAN, đó là Alice Becker. Thì cô này có làm những chai giống như là Back to Black nè, rồi Beyond Love, Impurity đó, cho nên khi mà các bạn xài ba cái chai này là các bạn biết là đó là của Alice Becker. Người thứ hai đó là Sidonie Lancizer. Thì cô này có làm Black Phantom nè, Straight to Heaven với lại Vodka on the Rocks. Và người thứ ba đó là Alberto Morias, đó là làm về Must Oud và Voulez-vous Coucher avec moi đó. Thì đó là ba perfumer KILIAN thường xuyên làm việc chung trong khoảng, như ông nói là khoảng từ 10 tới 12 năm gì đó. Rồi tiếp theo đó là ông KILIAN ông có bật mí đó là chai nước hoa tiếp theo mà ông sẽ làm đó là chai nước hoa về mùi hoa hồng. Nhưng mà cái này nó sẽ là tông mùi nó xanh, nó green, nó giống như là dạng hoa hồng nó nằm trên thảm cỏ màu xanh vậy đó. Đó thì mình nghe xong mình nói ủa, không lẽ là Aloe Rose kết hợp với lại Renal Street. Đó.
thêm cái nữa đó là khi mà cái người interview á, cái cô đó là có làm cho Sex Fifth Avenue, cô hỏi KILIAN á, đó là có một cái thành phần hương liệu nào mà anh muốn chưa nghiên cứu qua chưa mà anh muốn làm trong thời gian sắp tới. Thì ông KILIAN ông nói đó là cái mùi hồi Star Anise á. Thì ông nói là trong cái đó thì hình như nó có trong rượu, trong Hennessy nó có thành phần đó đó. Thì đó là cái nốt hương chủ đạo mà ông sẽ làm việc sắp tới, trong thời gian tới. Rồi ông KILIAN khán giả hỏi ổng á là sắp tới có dự định làm thêm những chai nước hoa có tông mùi gỗ út hay không. Thì ông KILIAN ông nói là ổng không có dự định làm nữa, tại vì bây giờ thị trường nó bão hòa, những cái nhà nước hoa ai cũng có nước hoa mùi út đó đó, cho nên nó không có còn hay như hồi xưa. Như lúc ổng làm như rose oud thì amber oud ở thời điểm đó thì ít người làm hơn. Cho nên ổng sẽ không ra bộ sưu tập oud, nhưng mà ổng đang làm việc giống như là kiếm thêm một cái mùi hương oud thôi. Thì ổng thử cái chai intoxicated kết hợp với mùi oud, nhưng mà ổng nói là cái mùi cái bản thân của cái mùi oud á thì nó animalic, có nghĩa là nó hoang dã, xin lỗi, nó hoang dã, nó giống như là mùi hương động vật, thú vật vậy đó. Cho nên khi mà kết hợp với lại intoxicated thì nó không có thành công. Nó mùi nó ghê lắm. Ông nói là thôi cái mùi đó ông không có được rồi. Rồi xong cái ổng mới thử một chai nữa, đó là Straight to Heaven. Thì ổng nói là Straight to Heaven đó là mùi có hương bài vetiver. Thì vetiver á, ổng nói là cái mùi của nó giống như là, tuy là nó liệt kê vào hương gỗ nhưng mà nó là hương hoa, nó giống như là nó có cái nét floral trong đó đó. Cho nên khi mà kết hợp với mùi oud á rất là tuyệt vời. Thì như các bạn đã biết đó là thường người ta kết hợp hoa hồng với lại oud, đúng không? Thì ông KILIAN ổng muốn kết hợp cỏ hương bài với lại mùi gỗ oud, đã tạo nên một chai nước hoa mới, đó là Straight to Heaven rồi có mùi oud. Đó cũng khá là hay. Thì ông đã từng làm bữa, ông có làm phiên bản limited edition Love Don't Be Shy Rose and Oud. Thì cái đó nó không có bán rộng rãi trên thị trường, hình như nó chỉ bán ở một số địa điểm. Và nếu mà các bạn muốn mua thì chỉ có mua trên website của ổng thôi, chứ chỗ của cô Christina của mình thì không có chai đó. Với lại có cái này fun fact thôi, cái này là vui thôi. Thì ông KILIAN ổng nói đó là hồi trước á ổng có xịt thử cái chai Chanel Egoist, nhưng mà ổng không thích cái mùi trong cái chai, mùi quế trong cái chai này. Ổng nói ổng không thích mùi quế, nhưng mà trong cái chai Angel Share mới vừa được cho ra mắt, ổng nói là lại có rất là nhiều mùi quế. Thì ổng nói là nhiều khi cái hương nước hoa đó nó hay lắm, nó nhiều khi mình không thích nó, nhưng mà nếu mà mình biết cách blend đó, có nghĩa là biết cách hòa quyện những cái hỗn hợp mùi hương với nhau á, thì nhiều khi nó lại tạo ra một cái mùi hương mà mình yêu thích, mặc dù trong đó có cái nốt hương mà mình không yêu thích. Đó, ông nói như vậy. Và cuối cùng á, ông nói về cái chai Rose on Ice, là ông làm việc với lại funk vocal. Thì ông này có đóng góp trong cái bộ sưu tập Essence của DÀNH đó. Thì ông này đang làm việc cho Feminist. Thì khi mà ông tiếp hỏi fan vocal là có cách nào làm cho một cái mùi hương mà nó mô phỏng cái mùi của nước uống của vợ ông, đó là Jimi Hendrix, đó là có mùi cucumber, mùi dưa leo. Thì ông Frank Vocal ông mới nói là hiện tại Feminist có cái kỹ thuật gọi là STT, có nghĩa là Smell the Taste, đó là nó mô phỏng cái mùi hương rất là thật. Đó thì ổng mô phỏng cái mùi dưa leo á, rồi xong những cái giọt nước nó đang đọng ở trên cái mùi dưa leo á, nó ướt mà nó xanh xanh vậy đó. Đó, y như là các bạn ngửi cái Rose on Ice, nó giống như là các bạn ngửi cái ly rượu Jimi Hendrix đó vậy đó. Phải nói rất là hay. Đó, xong còn một số cái nữa nhưng mà mình không có nhớ, tại vì mình lúc đó mình vừa đi làm ra, xong cái mình vừa lái xe mình vừa nghe, cho nên có một số cái mình nhớ, có một số cái mình không nhớ. Các bạn thông cảm. Thì đó thì những cái gì mình mới vừa nói là đó là những gì mà ông KILIAN ông chia sẻ trong cái buổi gặp gỡ vào ngày thứ Năm, ngày 15 tháng 10 vừa qua. Đó. Thì mình hy vọng mà trong tương lai thì ông sẽ tiếp tục làm nhiều cái giống như vậy. Thì hôm bữa của nhà May John Francisco John cũng có tổ chức cái event giống như vậy để gặp gỡ
giao lưu với lại những người hâm mộ, khách hàng. Nhưng mà ông Tròn ổng không có xuất hiện, ổng cho nhân viên của ổng, thì mình thấy cái điều đó nó không có hay. Tại vì nếu mà ổng muốn quảng bá sản phẩm đi thì ổng phải đích thân xuất hiện, như vậy thì nó mới có cái lòng thành. Giống như KILIAN thì các bạn thấy không, 2 lần ổng đều xuất hiện, ổng đều nói chứ ổng không có kêu nhân viên làm đó. Cho nên bữa mà Tròn mình nghe tin đó là ông Tròn ổng không có xuất hiện, nhưng mà chỉ có nhân viên ổng thôi, cho nên mình không có tham gia. Còn KILIAN thì mình biết là ổng sẽ chính ổng sẽ xuất hiện trong video, cho nên mình mới tham gia đó. Ok, cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Chúc các bạn có một ngày thật là vui vẻ. Chào tạm biệt. That you mull over? No, inspiration comes from everywhere. Frankly, I cannot say that I have one source of inspiration. It really depends on the story I'm trying to tell. You know, when I created the collection From Dusk Till Dawn, that was a collection inspired by Gustav Klimt, because he's one of my favorite artists. And there was an exhibition on the moment, and I was like, you know, I started creating a bowl with collage of all the paintings that I love the most, which was his more Byzantine period, done with gold leafing and ceramic and black. And I thought it would be amazing to try to compose a scene the same way he has been composing the painting, using almost black, white, and gold leafing, and that's it. So what would smell white for me, what would smell black, what would smell gold, and compose around that. But so Woman in Gold is obviously the translation of the portrait of Adolf Blackbauer. The Gold Knight with a K, is a man who is in a golden armor in the Beethoven frieze, painted by Klimt. You know, olfactive book where perfumes are chapters of the book. That's so interesting. And then, so Kilian, you talked about using a different nose when you created the angel share, because you didn't want to go to somebody who knew you well. How many different perfumers do you use? Well, usually I work with Calice, Becca. I work with Sidonie Lancesseur, and I work with Alberto Morias. So usually over the last, let's say 12, 13 years, those have been my 3 go-to perfumers. For those latest 2 releases, I work with Benoit Lapouza on Angel Share and Frank Vogel on Roses on Ice. So it's amazing that they've been, obviously they're very creative people like you are, that they can keep creating. But I was thinking about the brief you must have given for the Woman in Gold. I want it to be white and black and gold. But when you said, but what does white mean to me? What does black mean to me? It is an art. I mean, there's no way around it. This is an art, and the creative mind of thinking of something and then translating it into a fragrance and then people loving it. It must be very satisfying creatively to create such wonders. So we have a couple of questions, if you don't mind. I'm going to keep asking you if you're not too tired. Is Dark Lord a perfume for women? If so, what type of woman comes to mind with that fragrance? Oh, this is like an interview question. So, Dark Lord. You know, all my scents are unisex. I don't believe in gender. Absolutely. Yeah. Now, Vetiver is a wood that has a very specific woodsy, smoky smell. And vetiver is traditionally a staple of men's perfumery. When you think vetiver of Guerlain, vetiver of Carbon. You don't necessarily think about a great vetiver for women. You know, it's more masculine perfume. Yeah. Now, I used to wear vetiver from Guerlain for many, many years. And what's interesting about the vetiver from Guerlain, it's a vetiver with all the citrus, lemon, mandarin, orange. But what's interesting with the vetiver is that it's a very floral scent. Very floral. Œillet, narcisse, orange blossom, very floral. And I always knew that. So when I started working on Dark Lord with Alberto Morias, I pushed him really to try to bring
different flowers, but to have this contrast creates a very unique vetiver. And yeah, you don't really know it's a more masculine or more feminine scent. I think it's very unisex, actually. I think it's very freeing not to label fragrances. Yeah. I think for there's men who love florals, and I think when I smell your fragrances, I love that it wasn't masculine or feminine. It was just, do you like the scent and does it smell good on you? That's amazing. Yeah. So I think I know the answer to this, but I'm just going to ask you, just Mr. Kilian, mix his own scents. Does he wear gold night with anything? I don't mix. I knew you wouldn't mix your fragrances. If I would mix, then I would, in a way, I would admit that my scents are not, I'm not going to say perfect, because perfection does not exist. But you're still trending, you're still looking for it, or as close as possible of it. And if I would feel that my perfume was lacking a facet, I would have kept working on it to add this precise facet. So for me, every scent they are the way they should be. Now, if customers feel that they're missing something, or if customers feel that those two scents blended together creates something amazing, it doesn't bother me. Again, for me, perfume is about freedom. So if customers should feel the free enough to mix the way they want. Absolutely. I mean, I think that is supposed to be freeing, that you're free when you're creating, so people should feel free to wear it. So somebody asked the question of, what was the inspiration of Back to Black? Oh, Back to Black was a tobacco scent. What? I'm sorry, I didn't hear you, Tony. Tobacco scent. Yeah, tobacco scent, yeah. So when you think about tobacco, you're thinking about the cigar leaves, and the smoke, and the voice, of people who smell, who smoke tobacco cigars, There's always this dark, broken voice. Yeah. Yeah. So, and at that time, there was an artist that I loved. Her name was Amy Winehouse. Oh, I love her, yeah. And she had this kind of broken voice, So I worked with Khalid Becker on that scent, and again, I wanted to do a tobacco scent, but a different tobacco from the tobacco notes that exist. So we started with 3 key notes: honey, but not any honey, because the honey that perfumers have available is, for me, I don't like this note. It's a honey that is handpicked in Laos. And this specific honey has a strong tobacco facet. So it's honey with incense from Somalia, and I love it. Around the world. And cedar wood from the mountain of Atlas in Morocco. And with in top, blue chamomile. And those 4 notes are the quadrature, the frame of this new tobacco. Amazing. Okay, so we're coming to the end of our time, Kilian. So somebody said, will you re-release Low Eau Fraiche and have a permanent Eau Fraiche collection? I think we are releasing Love Eau Fraiche permanently. I think we are. I don't want to make a mistake, but I think we are. We're talking about so many projects. That's okay. I'm sure that people will love to know that it's in your thoughts that it might re-release. And I'm actually have been working on it a bit in a lazy way for the last year. But since the COVID, I realized the absolute physical need to have a cologne available. Back in the days, because cologne was 96% alcohol, it was a natural disinfectant. and right now, I'm like splashing myself all the time. And you feel like you want to feel disinfected in a way from the virus. Love that. I love the idea of this. This is amazing. So I'm finishing another cologne with Calice. It should be finished next month, so released in 1 year. That's amazing. So that's a great way to end with the inspiration and a teaser of something possibly new in your future. So Kilian, this has been the most amazing time. I really appreciate it. I have never had so many
lovely, loving comments to anybody that I've been on a call with before. People adore your fragrances and adore you. So thank you so much for spending time with us and our fantastic customers around the country. So this is great. Be safe. I hope you have a great time with your brother and soon are back and safe in Paris, and then we'll see you soon in New York. Thank you. Bye, everyone. Bye.